Con bảo bon uống sữa đi. Bây giờ ai uống sữa chưa? Này Bi, Bi này, Bi ơi uống sữa này. Bi uống sữa này. Ôi anh Bom khóc kìa. Anh Bom khóc rồi. Bi ơi nhường sữa cho anh đi này. Dỗ anh đi, dỗ anh đi. Con nhường sữa cho anh đi. Bảo anh Bom uống đi này, cho anh Bom uống trước. Đấy con nhường em anh uống trước đi. Wow, em Bi nhường anh uống trước luôn kìa. Thôi em nhường rồi, con uống đi cơm nữa. Trời ơi ạ. À. Nhanh lên cho em uống. Bi ơi, ra dỗ anh đi, anh đang chảy nước mắt, anh đang khóc kìa đấy. Vừa lại con chanh sữa của anh đấy. Thơm anh đi, thơm anh đi nào. À, ui dồi ôi, anh khóc. Xin lỗi anh chưa? Nói to lên. Ồ được rồi. Bố mẹ em xin lỗi con chưa? Em chanh sữa ở con đấy. Đấy con ra kia, con ra kia. Lúc nào anh uống xong thì con lấy nhá. Con bảo anh Bom uống nhanh lên để con uống. Trời ơi ạ. Có bao giờ em lại nhường anh thế không hả? Con phải nhường em chứ. Không chịu nhường em uống gì cả. Bi xin lỗi anh đi Bi. Bi xin lỗi anh đi. Bi xin lỗi anh đi, anh khóc rồi. Xin lỗi anh chưa, con xin lỗi anh chưa? Bi.